Có một sự thật ít ai dám nói thẳng, rất nhiều cuộc ngoại tình của phụ nữ không bắt đầu từ ham muốn, mà bắt đầu từ sự im lặng kéo dài trong hôn nhân. Khi một người đàn ông vẫn ở đó, vẫn là chồng, vẫn là cha của con mình, nhưng không còn lắng nghe, không còn hỏi han, không còn quan tâm đến cảm xúc của vợ, thì người phụ nữ ấy dần học cách im lặng, nhẫn nhịn và chịu đựng trong cô đơn. Ban đầu họ tự an ủi rằng chỉ là mệt mỏi nhất thời, rằng hôn nhân nào rồi cũng vậy, rằng thôi thì vì con mà cố gắng, nhưng càng im lặng lâu, khoảng trống trong lòng họ càng lớn và cảm giác không được yêu thương ngày một rõ ràng hơn. Rồi đến một lúc nào đó, chỉ cần có một người khác xuất hiện, không cần giàu có, không cần tài giỏi, thậm chí chẳng hứa hẹn điều gì lớn lao, chỉ cần biết lắng nghe, biết hỏi han, biết quan tâm đúng lúc, thì trái tim vốn đã lạnh từ lâu bỗng rung lên một nhịp rất khẽ. Không phải vì họ dễ thay lòng, mà vì lần đầu tiên sau rất lâu, họ cảm thấy mình còn được nhìn thấy, còn được trân trọng như một người phụ nữ đúng nghĩa. Vì sao phụ nữ, những người từng rất chung thủy và hy sinh, lại có lúc dễ bước ra ngoài hôn nhân hơn chúng ta nghĩ? Câu trả lời không nằm ở sự buông thả hay bản tính, mà nằm ở những vết nứt âm thầm tích tụ qua năm tháng trong một cuộc hôn nhân tưởng chừng rất bình yên. Và nếu bạn ở lại đến cuối, có thể bạn sẽ nhận ra, trong câu chuyện này, thấp thoáng đâu đó chính là hình ảnh của mình hoặc của người bạn đang thương. Một, phụ nữ ngoại tình không vì ham muốn, mà vì thiếu thốn cảm xúc. Rất nhiều người nhìn vào một cuộc ngoại tình của phụ nữ và vội vàng kết luận rằng đó là sự yếu lòng, là bản tính dễ rung động, là không biết giữ mình. Nhưng nếu chịu khó nhìn sâu hơn một chút, lắng lại một chút, ta sẽ thấy đa số những cuộc ngoại tình ấy không bắt đầu từ ham muốn thể xác, mà bắt đầu từ một khoảng trống cảm xúc kéo dài, âm ỉ, không ai chạm tới. Phụ nữ không bước ra ngoài hôn nhân chỉ vì họ muốn, mà vì trong lòng họ đã thiếu thốn quá lâu mà không được bù đắp. Phụ nữ sống nhiều bằng cảm xúc. Với họ, được yêu không chỉ là có một người chồng bên cạnh, mà là được lắng nghe, được thấu hiểu, được quan tâm từng điều nhỏ nhặt. Một câu hỏi han sau ngày dài mệt mỏi, một ánh mắt để ý khi họ buồn, một cái nắm tay đúng lúc đôi khi còn quan trọng hơn rất nhiều so với tiền bạc hay những lời hứa lớn lao. Nhưng trong nhiều cuộc hôn nhân, những điều ấy lại biến mất rất sớm. Người đàn ông mải lo công việc, áp lực cơm áo, trách nhiệm gia đình, mà quên mất rằng người phụ nữ bên cạnh mình cũng cần được chăm sóc về mặt tinh thần. Ban đầu, phụ nữ thường không than trách, họ chọn cách im lặng, tự điều chỉnh cảm xúc, tự nhủ rằng chồng mình mệt, rằng mình nên hiểu và thông cảm. Họ học cách nuốt nỗi buồn vào trong, giấu đi sự tổn thương sau những nụ cười quen thuộc. Nhưng cảm xúc bị kìm nén lâu ngày sẽ không biến mất, nó chỉ chuyển sang một dạng khác, đó là sự lạnh lẽo, là cảm giác trống rỗng, là nỗi cô đơn ngay cả khi đang ở cạnh người mình gọi là chồng. Cái đáng sợ nhất không phải là cãi vã, mà là khi không còn muốn nói nữa. Khi người phụ nữ thôi không còn kể về một ngày của mình, thôi không còn chia sẻ những suy nghĩ vụn vặt, thôi không còn mong đợi được lắng nghe, thì lúc đó trong lòng họ đã xuất hiện một khoảng cách rất lớn. Họ vẫn làm tròn bổn phận của một người vợ, một người mẹ, nhưng trong sâu thẳm, họ cảm thấy mình chỉ đang tồn tại, chứ không còn được yêu. Và rồi, trong hoàn cảnh ấy, chỉ cần có một người xuất hiện biết lắng nghe câu chuyện dang dở, biết hỏi họ rằng hôm nay có mệt không, biết để ý đến cảm xúc họ đang cố giấu, thì sự rung động rất dễ nảy sinh. Sự rung động này không ồn ào, không vội vã, thậm chí ban đầu còn khiến chính người phụ nữ hoang mang và sợ hãi. Nhưng đó là phản ứng rất tự nhiên của một trái tim đã đói khát sự quan tâm quá lâu. Không phải họ tham lam, mà vì họ lần đầu tiên cảm thấy mình được thấu hiểu sau một quãng thời gian dài bị bỏ quên. Phụ nữ khi còn được yêu, họ rất chung thủy. Nhưng khi cảm xúc liên tục bị xem nhẹ, khi sự cô đơn trở thành điều quen thuộc, họ bắt đầu yếu lòng lúc nào không hay. Ngoại tình, trong nhiều trường hợp, không phải là sự phản bội có chủ ý, mà là kết quả của một quá trình thiếu thốn cảm xúc kéo dài, tích tụ từng chút một qua năm tháng. Đến khi nhận ra, có khi chính họ cũng không hiểu vì sao mình lại đi xa đến vậy. Vì thế, nếu chỉ nhìn vào hành vi mà phán xét phụ nữ dễ ngoại tình, thì đó là cái nhìn rất nông. Điều cần nhìn là những gì đã diễn ra trước đó, là những khoảng lặng không ai lắng nghe, là những tổn thương không được gọi tên, là những đêm dài nằm cạnh nhau, nhưng mỗi người một thế giới. Khi cảm xúc không còn được nuôi dưỡng trong hôn nhân, người phụ nữ rất dễ tìm thấy sự bù đắp ở nơi khác, không phải vì họ xấu, mà vì họ đã mệt mỏi và cô đơn quá lâu trong chính cuộc sống của mình. 2. Phụ nữ ngoại tình không phải vì dễ dãi, mà vì đã mất niềm tin. Rất nhiều người khi nghe đến việc phụ nữ ngoại tình thường lập tức gắn cho họ hai chữ dễ dãi. Nhưng đó là một cách nhìn quá đơn giản và cũng quá tàn nhẫn. Bởi trước khi một người phụ nữ cho phép ai đó bước vào thế giới cảm xúc của mình,
họ đã phải trải qua một quá trình mất niềm tin rất dài, rất đau và rất cô độc. Phụ nữ không dễ mở lòng, chỉ là khi niềm tin dành cho người cũ đã cạn kiệt, họ không còn lý do để khép lòng nữa. Niềm tin của phụ nữ không mất đi trong một ngày. Nó hao mòn từng chút một qua những lần bị xem nhẹ cảm xúc, những lời hứa không được giữ, những lần tổn thương bị phủi đi bằng câu nói em nghĩ nhiều quá rồi. Mỗi lần như vậy, họ lại tự vá víu lòng mình, tự thuyết phục rằng chắc người kia không cố ý, rằng thôi thì bỏ qua cho yên cửa yên nhà. Nhưng càng bỏ qua, niềm tin càng rạn nứt. Đến một lúc nào đó, họ nhận ra mình không còn tin vào sự thay đổi, không còn tin rằng mình sẽ được yêu lại như thuở ban đầu. Khi phụ nữ đã mất niềm tin, họ không còn trách móc nhiều nữa. Họ trở nên trầm lặng, ít nói, ít đòi hỏi. Bề ngoài nhìn vào, hôn nhân có vẻ yên ổn, nhưng bên trong, cảm xúc đã nguội lạnh từ rất lâu. Họ không còn mong chờ tin nhắn hỏi han, không còn hy vọng vào những buổi trò chuyện dài, không còn tin rằng sự quan tâm sẽ quay trở lại. Sự im lặng ấy không phải là bình yên, mà là dấu hiệu cho thấy họ đã thôi hy vọng. Và chính lúc đó, khi niềm tin với người bạn đời đã không còn, một người khác xuất hiện lại trở nên đặc biệt. Không phải vì người mới hoàn hảo hơn, mà vì người ấy mang đến cảm giác an toàn về mặt cảm xúc, điều mà họ đã đánh mất trong hôn nhân. Chỉ cần được lắng nghe mà không bị phủ nhận, được tôn trọng mà không bị xem thường, được quan tâm mà không phải xin xỏ, người phụ nữ ấy đã cảm thấy lòng mình dịu lại. Sự rung động nảy sinh không phải vì dục vọng, mà vì họ tìm thấy nơi để đặt lại niềm tin đã vỡ. Khác với đàn ông, phụ nữ rất khó tách rời cảm xúc khỏi hành động. Khi họ bước ra ngoài mối quan hệ, thường là họ đã suy nghĩ rất nhiều, giằng xé rất lâu và tự trách mình không ít lần. Ngoại tình đối với phụ nữ hiếm khi là trò tiêu khiển. Nó là một quyết định mang theo nhiều sợ hãi, nhiều day dứt, nhưng cũng là dấu hiệu cho thấy họ đã không còn tin rằng ở lại thì mọi thứ sẽ tốt hơn. Điều đau lòng là khi người đàn ông nhận ra vợ mình đã thay đổi, đã xa cách, đã không còn như trước, thì niềm tin ấy thường đã cạn. Không phải vì người phụ nữ dễ buông bỏ, mà vì họ đã nắm giữ niềm tin đó quá lâu trong cô độc. Đến khi buông tay, họ không còn đủ sức để bắt đầu lại từ đầu trong chính cuộc hôn nhân ấy nữa. Phụ nữ không ngoại tình vì dễ dãi. Họ ngoại tình khi đã mất niềm tin vào sự thấu hiểu, vào sự trân trọng và vào tương lai của mối quan hệ hiện tại. Và khi niềm tin đã không còn, điều còn lại chỉ là một vỏ bọc hôn nhân trống rỗng, nơi người phụ nữ tồn tại như một thói quen, chứ không còn sống trong yêu thương. Bà phụ nữ ngoại tình khi hôn nhân chỉ còn vai trò, không còn kết nối. Rất nhiều cuộc hôn nhân tan vỡ, không phải vì thiếu người bên cạnh, mà vì thiếu sự kết nối giữa hai tâm hồn. Người đàn ông vẫn đi làm đều đặn, vẫn đưa tiền về nhà, vẫn làm tròn vai trò của một người chồng, một người cha. Người phụ nữ vẫn lo toan bếp núc, chăm sóc con cái, vun vén gia đình. Nhìn từ bên ngoài, đó là một gia đình đủ đầy, không sóng gió. Nhưng sâu bên trong, mối quan hệ ấy chỉ còn lại những vai trò khô cứng, còn sự kết nối thì đã mòn dần theo năm tháng. Phụ nữ không cần một người chồng hoàn hảo, nhưng họ cần một người hiện diện về mặt cảm xúc. Hiện diện không phải là cùng ngồi trong một căn phòng, mà là thật sự lắng nghe khi họ nói, thật sự để tâm khi họ buồn, thật sự quan tâm đến những điều nhỏ bé làm nên cảm xúc của họ. Thế nhưng sau hôn nhân, rất nhiều người đàn ông vô tình rút khỏi đời sống tinh thần của vợ mình. Họ nghĩ rằng chỉ cần hoàn thành trách nhiệm là đủ, rằng yêu thương không cần phải nói ra quá nhiều. Và chính sự im lặng kéo dài ấy đã làm đứt gãy sợi dây kết nối vốn rất mong manh. Khi hôn nhân chỉ còn là guồng quay của nghĩa vụ, người phụ nữ bắt đầu cảm thấy mình giống như một người cộng sự hơn là một người được yêu. Mọi cuộc trò chuyện xoay quanh con cái, tiền bạc, hóa đơn, kế hoạch cho ngày mai. Không còn những câu hỏi giản dị như hôm nay, em có mệt không? Không còn những phút ngồi cạnh nhau chỉ để lắng nghe. Dần dần, người phụ nữ học cách tự thu mình lại, tự xử lý cảm xúc của bản thân, và thôi không còn mong đợi sự chia sẻ từ người bạn đời. Sự nguy hiểm của trạng thái này nằm ở chỗ, nó không ồn ào, không cãi vã lớn, không mâu thuẫn gay gắt. Mọi thứ diễn ra rất âm thầm. Người phụ nữ vẫn cười, vẫn làm tròn bổn phận, nhưng bên trong là cảm giác trống rỗng ngày một rõ ràng. Họ không còn cảm thấy mình là trung tâm trong đời ai đó. Họ thấy mình chỉ là một phần của hệ thống gia đình, chứ không còn là người được yêu thương với tất cả sự dịu dàng như trước. Và khi kết nối cảm xúc trong hôn nhân bị đứt đoạn, một mối liên kết mới rất dễ hình thành ở bên ngoài. Không phải vì người phụ nữ muốn so sánh, mà vì con người luôn có nhu cầu được kết nối. Chỉ cần một người chịu ngồi nghe họ nói trọn một câu, không cắt ngang, không phán xét, chỉ cần một người nhớ những điều họ thích, để ý đến những thay đổi nhỏ trong cảm xúc, thì sợi dây kết nối ấy
lập tức được nối lại, dù không đúng chỗ. Ngoại tình trong trường hợp này không phải là sự phản bội bốc đồng, mà là kết quả của một hôn nhân đã mất đi linh hồn. Khi vai trò lấn át cảm xúc, khi trách nhiệm đè nặng lên yêu thương, người phụ nữ bắt đầu tìm kiếm ở nơi khác điều mà họ không còn nhận được trong chính ngôi nhà của mình. Đó không phải là sự ham vui, mà là nỗ lực tuyệt vọng để được sống lại cảm giác được quan tâm, được thấu hiểu được là chính mình. Điều đau lòng nhất là nhiều người đàn ông chỉ nhận ra sự đổ vỡ khi người phụ nữ đã không còn cố gắng kết nối nữa. Khi họ thôi nhắc nhở, thôi buồn bã, thôi giận hờn, thì đó không phải là lúc mọi thứ ổn hơn, mà là lúc sợi dây cuối cùng đã đứt. Bởi phụ nữ khi còn yêu, họ còn nói, còn trách, còn hy vọng. Khi họ im lặng hoàn toàn, hôn nhân ấy đã chỉ còn lại những vai trò trống rỗng, và sự kết nối thì đã rời đi từ rất lâu rồi. Ngoại tình của phụ nữ không phải là câu chuyện của sự dễ dãi, càng không phải là bản chất thay lòng. Đó thường là hệ quả cuối cùng của một cuộc hôn nhân đã đánh mất cảm xúc, đánh mất kết nối và đánh mất niềm tin từ rất lâu trước đó. Khi một người phụ nữ còn yêu, họ sẵn sàng chịu đựng, sẵn sàng chờ đợi, sẵn sàng hy sinh. Nhưng khi sự cô đơn trở thành điều quen thuộc, khi yêu thương không còn được đáp lại, thì trái tim dù mạnh mẽ đến đâu cũng có lúc mệt mỏi. Không có cuộc hôn nhân nào đổ vỡ chỉ trong một ngày. Nó rạn nứt từ những điều rất nhỏ, một lần không lắng nghe, một lần xem nhẹ cảm xúc, một lần im lặng thay cho quan tâm. Và cũng chính từ những điều nhỏ ấy, nếu biết nhìn lại kịp thời, hôn nhân vẫn có thể được cứu vãn. Bởi phụ nữ không cần quá nhiều, họ chỉ cần được yêu đúng cách, được lắng nghe thật lòng và được trân trọng mỗi ngày. Nếu bạn đang là chồng, hãy thử dừng lại một chút sau video này để hỏi vợ mình một câu thật đơn giản, dạo này em có ổn không? Có thể chỉ một câu hỏi ấy thôi, cũng đủ để nối lại một sợi dây tưởng chừng đã sắp đứt. Còn nếu bạn là phụ nữ, đừng để nỗi cô đơn kéo bạn đi quá xa trong im lặng. Hãy học cách nói ra trước khi trái tim mình khép lại hoàn toàn. Nếu bạn thấy những điều trong video này khiến bạn suy nghĩ, hãy chia sẻ nó đến những người bạn quan tâm, biết đâu ai đó đang cần được lắng nghe vào lúc này. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông theo dõi để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những câu chuyện sâu sắc về hôn nhân, tình yêu và những góc khuất rất thật của con người.